Lập quá đẹp. Ngoài cầu ra ngoài rồi, lưới quá đẹp. Hay quá, hay. Cầu chưa qua. Những cú xoay người rất hay. Tay vợt Đỗ Duy Cao Nguyên, hay còn gọi là biệt danh là Leo. Những cú đập rất là vững, dũng mãnh, và những cái cú bất cầu rất là hay. Anh làm rất lăn xả.
rất là mạnh. Những cú chặt bóng rất là hay, chặt cầu rất là tuyệt vời. Cầu ra ngoài. Cú quất cầu rất là hay. Thank you.
Tỷ số đang giờ đang tạm nghiêng về